Hơi thở nguyên tử không phải là năng lực duy nhất của vua quái vật. Sau đây mình sẽ phân tích 10 khả năng đáng chú ý nhất của Godzilla và những phiên bản Godzilla đã sử dụng chúng. Nội dung được mình lược dịch cũng như bổ sung từ một bài viết của tác giả Nicholas Raymond. Godzilla có nhiều khả năng đặc biệt, trong đó vài khả năng chỉ được sử dụng bởi những phiên bản Godzilla nhất định. Biệt danh vua của các quái vật bắt đầu xuất hiện từ những năm 1950. Biểu tượng văn hóa đại chúng Nhật Bản là một thế lực không thể không nhắc đến. Nó đã nhiều lần đụng độ với loài người và các con quái vật khổng lồ. Lý do khiến Godzilla trở thành mối đe dọa to lớn đối với nền văn minh nhân loại và cũng như các con kaiju khác, vì nó sở hữu kích thước to lớn, sự tàn nhẫn trong chiến đấu và sức mạnh bá đạo. Ngoài ra, Godzilla cũng được hỗ trợ bởi một số năng lực có thể giúp ích cho nó trong trận chiến. Sức mạnh của mỗi Godzilla sẽ phụ thuộc vào bộ phim và loạt phim mà nó tham gia, vì có rất nhiều cách hiểu khác nhau về quái vật này. Các phiên bản nổi bật nhất của Godzilla là những phiên bản xuất hiện trong kỷ nguyên Showa, Heisei và Millennium. Bên cạnh phiên bản mới nhất của Hollywood về nó là Monsterverse Godzilla. Khả năng của mỗi Godzilla là khác nhau vì các nhà làm phim có xu hướng tạo ra một Godzilla mới sau một vài năm. Khi điều đó xảy ra, God sẽ có một diện mạo mới và một chút thay đổi về khả năng thể chất của mình. Nhiều đặc điểm của Godzilla vẫn không biến đổi qua nhiều thập kỷ, chẳng hạn như khả năng sử dụng hạt nhân làm vũ khí và thiết kế tổng thể về ngoại hình. Tuy nhiên, có những đặc điểm khác được giới thiệu trong một bộ phim mà lại không hề xuất hiện trong phần phim tiếp theo. Điều này áp dụng cả với các năng lực của Big Tree. Đầu tiên, chúng ta đến với năng lực nổi tiếng nhất của nó. 1. Hơi thở nguyên tử. Khả năng đặc trưng của Godzilla chính là sử dụng hơi thở nguyên tử, một khả năng mà nó đã có kể từ bộ phim gốc năm 1954. Hơi thở nguyên tử của Godzilla, thứ mà bạn không nên nhầm lẫn là lửa, đã được mọi phiên bản Godzilla của Toho cũng như phiên bản Monsterverse sử dụng. Đây là một đòn tấn công bằng tia cực kỳ mạnh mẽ, thường giống như một vụ nổ lửa xanh. Godzilla tạo ra nó bằng cách tập trung năng lượng phóng xạ trong cơ thể và phát ra từ miệng. Luồng vật chất này nóng hơn và nguy hiểm hơn nhiều so với lửa, vì nó có thể dễ dàng làm tan chảy bất kỳ bề mặt nào mà Godzilla nhắm tới. Ngoài ra, nó còn gây tổn hại đáng kể cho kẻ thù của God. Một cuốn sách chú giải chính thức đã nói rằng đòn hơi thở nguyên tử thường của Heisei Godzilla có nhiệt độ lên đến 500.000 độ C. 2. Khả năng bay. Hơi thở nguyên tử của Godzilla có thể dễ dàng phá hủy những máy bay phản lực của Nhật Bản và giữ chân những kẻ thù như King Kong, nhưng nó còn có những công dụng khác đáng nói. Trong phim Godzilla vs Ghidorah năm 1971, loạt phim Showa, Godzilla đang truy đuổi kẻ thù của mình và cần phải di chuyển tới một khoảng cách xa để bắt được Ghidorah. Để thực hiện điều này, God đã hướng hơi thở nguyên tử của mình xuống mặt đất. Lực của vụ nổ đã đẩy nó lên không trung, cho phép nó bay. Godzilla tiếp tục sử dụng hơi thở nguyên tử của mình theo cách này cho đến khi nó bắt kịp kẻ thù. Năng lực này đã không được nó sử dụng kể từ đó. Có lẽ các đạo diễn cũng nhận ra rằng điều này quá phi thực tế chăng? Em hiểu không? Đâu phải ai cũng hiểu. Em không hiểu. 3. Khả năng hút kim loại. Trong phim Godzilla vs Mechagodzilla năm 1974, vua của các quái vật đối đầu với kaiju người máy là một đối thủ rất đáng gờm. Trong lúc Godzilla và King Caesar ỷ đông hiếp yếu, giở chiêu đánh hội đồng Mechagodzilla, thì một cơn giông tố bỗng nhiên xuất hiện. Sau khi bị sét đánh trúng liên tục, Godzilla bằng cách nào đó đã biến thành một thỏi nam châm. Godzilla có thể hút nhiều vật kim loại vào cơ thể mình bằng lực từ. Nó thậm chí có thể hút cả Mechagodzilla. Con robot đã không thể thoát khỏi lực hút từ trường của Godzilla. Nhờ sức mạnh kỳ lạ và không thể giải thích này, Mechagodzilla đã nhanh chóng bị đánh bại. Đây là lần đầu tiên và duy nhất Godzilla sử dụng năng lực nam châm điện. Tuy nhiên, mình cảnh báo các bạn nhỏ tuyệt đối không bắt chước Big Tree khi trời nổi cơn giông. 4. Khả năng tái tạo. Godzilla luôn sở hữu khả năng hồi phục nhanh chóng. Nhưng khả năng hồi phục của nó thực sự đã trở thành một đặc điểm chính trong loạt phim Heisei những năm 1990. Người ta nói rằng các tế bào của Godzilla được gọi là G-cell có đặc tính tái tạo, cho phép cơ thể của nó nhanh chóng tự phục hồi. Các vết thương mà Godzilla gặp phải vẫn tồn tại trong thời gian còn lại của trận chiến, nhưng chúng thường kịp lành hẳn trong trận chiến tiếp theo của Godzilla. Các tế bào G của God sau đó bằng cách nào đó đã tạo ra cả Biollante và Space Godzilla.
Đặc tính tái tạo của chúng là thứ khiến cả hai con boss phản diện này trở nên khó tiêu diệt. 5. Khả năng phát xung hạt nhân. Quả bom nguyên tử là thứ đã tạo ra phiên bản Godzilla của Toho, gây đột biến và trang bị cho nó nguồn năng lượng phóng xạ. Godzilla giải phóng năng lượng này thông qua hơi thở nguyên tử của mình, nhưng phim Godzilla vs Biollante đã cho thấy nó có thể phát ra nguyên tử theo những cách khác. Nếu Godzilla bị đặt vào tình huống cần tuyệt chiêu có tầm ảnh hưởng rộng lớn hơn là một luồng hơi thở nguyên tử, nó có thể tập hợp và giải phóng một xung hạt nhân. Đó là một đòn tấn công giải phóng một làn sóng năng lượng nguyên tử từ cơ thể. Làn sóng này xóa sổ mọi thứ trong vùng lân cận. Ban đầu, khả năng này chỉ dành riêng cho Heisei Godzilla, nhưng nó lại xuất hiện tiếp trong phiên bản Monsterverse. Trong phim Godzilla King of the Monsters, sau khi được vợ yêu Mothra cho hưởng sái, sau khi được Mothra truyền năng lượng, Godzilla đã biến đổi thành dạng Burning. Nó sử dụng 2 đòn tấn công bằng xung hạt nhân để kết liễu Ghidorah. Đòn xung thứ hai mạnh đến nỗi đã phá hủy cơ thể của Kenji, không để lại gì ngoài cái đầu giữa. 6. Khả năng sử dụng các tia khác. Tia nhiệt xoắn ốc. Cả phiên bản Heisei và Millennium của Godzilla đều có thể sử dụng chiêu tia nhiệt xoắn ốc. Nó xuất hiện lần đầu tiên trong phim Godzilla vs King Ghidorah, khi Godzilla tấn công con quái vật ba đầu bằng một chùm tia màu xanh được bao quanh bởi một luồng xoắn ốc. Trong khi tấn công, gai lưng của Ghost lấp lánh tia chớp màu xanh lam. Vì đòn này đủ mạnh để phá hủy một trong những cái đầu của King Ghidorah, nên rõ ràng nó mạnh hơn hẳn so với hơi thở nguyên tử tiêu chuẩn của Petri. Đòn tấn công tiếp tục được nó sử dụng vào 2 năm sau trong phim Godzilla vs Mechagodzilla 2. Lúc này tuyệt chiêu còn trở nên mạnh hơn với sự hỗ trợ của Rodan. Trong bộ phim năm 1993, Godzilla đang trên bờ vực của cái chết khi Mechagodzilla sử dụng một vũ khí giống như cây lao điện để tấn công điểm yếu thực sự của Godzilla là bộ não thứ hai của nó. Vì bộ não điều khiển chuyển động của Godzilla nên nó đã bị liệt và bị thương nặng. Nó đã được hồi sinh sau khi Rodan đến và truyền phần năng lượng còn lại trong cơ thể mình. Năng lượng của Rodan đã tái tạo lại bộ não của Godzilla và khiến nó còn mạnh mẽ hơn trước. Thật không may cho Mechagodzilla, năng lượng của Rodan có một tác dụng phụ bất ngờ theo hướng tích cực cho Ghost mà lại toang cho Mecha. Nó mang lại cho Godzilla khả năng sử dụng đòn tấn công bằng chùm tia mới. Đòn này giống với đòn Ghost đã sử dụng trong phim Godzilla vs King Ghidorah, tuy nhiên nó có màu đỏ thay vì màu xanh lam. Tia nhiệt xoắn ốc màu đỏ là đòn tấn công mạnh nhất mà Godzilla có thể sử dụng được. Chính nhờ tia nhiệt xoắn ốc màu đỏ mà Godzilla đã có thể đánh bại 3 kẻ thù mạnh nhất của mình từ trước đến nay. Đó là Mechagodzilla, Space Godzilla và Destroyer. Nó đã quay trở lại loạt phim Godzilla khi được sử dụng để cứu trái đất khỏi một con tàu không gian, cũng như đánh bại Kaiser Ghidorah trong phim Godzilla Final Wars. Khả năng sử dụng tia nguyên tử. Các bạn lưu ý đây chỉ là tia nguyên tử chứ không phải là hơi thở nguyên tử như các Godzilla khác. Shin Godzilla đã giới thiệu cho khán giả một phiên bản Godzilla khác biệt đáng kể. Thành viên có nhiều khả năng hơn tất cả các phiên bản trước. Godzilla này có khả năng bắn tia nguyên tử nóng chảy từ nhiều bộ phận trên cơ thể, không chỉ miệng. Nó có thể bắn ra nhiều tia nguyên tử cùng một lúc từ cả chóp đuôi và gai ở lưng. 7. Godzilla có thể biến đổi cơ thể của mình. Godzilla đã trải qua một số lần biến đổi trong Shin Godzilla. Tại một thời điểm, nó thực sự giống một con lươn khổng lồ. Cơ thể của nó đã có thể thích nghi với một số tình huống nhất định và phát triển theo tiến trình của bộ phim. Sau khi trải qua một vài hình dạng, cuối cùng nó trở thành một sinh vật có thể được công nhận là Godzilla. Trong phim người ta nói rằng nếu Godzilla tiếp tục phát triển, nó có thể sẽ mọc thêm cánh. Tuy nhiên khả năng này đã không tuân theo các quy ước của nhượng quyền thương mại nên nó sẽ không thể xảy ra. Đặc biệt là khi Toho đã bỏ qua Shin Godzilla và hướng tới xây dựng các phiên bản Godzilla khác. 8. Khả năng thể chất bá đạo. Một số phiên bản Godzilla của Nhật được búp sức mạnh vật lý hơi thái quá. Ví dụ, Godzilla năm 1973 có một cái đuôi siêu khỏe. Nó có thể dùng đuôi chống cơ thể và xông phi thẳng vào bụng của thanh niên Megalon, dù nó cũng được sự trợ giúp từ thanh niên Jet Jaguar. Khả năng nhảy xa. Khi Megaguirus định tấn công Godzilla từ phía sau, Petri đã sử dụng chiếc đuôi của mình để tóm lấy ngòi của địch thủ, sau đó ghim ngòi của chuồn chuồn bự trảng xuống đất. Godzilla sau đó nhảy cao lên không trung và sử dụng tuyệt chiêu lấy thịt đè người đối với Megaguirus.
9. Khả năng tạo khiên bảo vệ. Trong bộ 3 phim hoạt hình điện ảnh của Godzilla, Godzilla Earth dường như là một đối thủ bất khả chiến bại vì nó có thể sử dụng chiêu lá chắn xâm nhập bất đối xứng, là một trường điện từ được tạo ra từ một bộ khuếch đại sinh học trong vây lưng của Petrie, được hỗ trợ bởi các tế bào hoạt động như nam châm điện mạnh mẽ. Lá chắn bảo vệ con quái vật khỏi mọi đòn tấn công, từ đạn bắn cho đến vụ nổ hạt nhân. 10. Khả năng biến đổi hệ sinh thái trên trái đất. Khả năng tái tạo cho phép các tế bào của Godzilla Earth tiếp tục phát triển khi tách khỏi cơ thể của nó, khiến các dạng sống khác kết hợp với DNA của Godzilla và bắt chước chính Goz. Các cây kim loại được tìm thấy trong rừng Tangawa cùng với các sinh vật như Servum và Filius là kết quả của quá trình này. Về là nội dung 10 khả năng đặc biệt nhất của Godzilla đã hết. Các bạn có biết của mình đã làm rất nhiều video về Godzilla cũng như những con quái vật thú vị khác. Các bạn có thể bấm đăng ký để đón xem các video tiếp theo hoặc truy cập vào kênh của mình để xem thêm clip về quái vật. Xin chào và hẹn gặp lại.